Tôi buông bỏ những điều đã cũ và nặng nề. Tôi chào đón những điều mới mẻ và tích cực. Tôi buông bỏ những gì không còn phục vụ cho tôi để bắt đầu cho những điều mới. Tôi buông bỏ quá khứ và cho phép linh hồn của tôi tiến về phía trước. Tôi có khả năng để tạo ra bất cứ thứ gì mà tôi muốn trong cuộc sống. Tôi gieo trồng những hạt giống của sự đầy đủ trong thế giới bên trong và bên ngoài của tôi. Tôi chào đón những khởi đầu mới trong giây phút này. Tôi chào đón tình yêu vào cuộc sống của tôi. Tôi hít vào tình yêu và thở ra mọi nỗi sợ hãi. Tôi sẵn sàng bắt đầu những khởi đầu mới với khả năng vô hạn trong tôi. Tôi mở trái tim của mình để đón nhận những điều kỳ diệu và phước lành vô tận. Tôi chấp nhận năng lượng chữa lành từ nguồn lực cao nhất của vũ trụ. Tôi tin rằng mọi thứ luôn hoạt động cho những điều tốt nhất dành cho tôi. Tôi tràn ngập sự đam mê, tích cực và phồn thịnh. Tôi biết ơn phút giây hiện tại và háo hức chào đón những gì sắp đến với tôi. Tâm trí của tôi được tự do khỏi mọi trở ngại và chào đón những điều tích cực có thể tới. Tôi có động lực, tập trung và cam kết. Tôi chào đón những điều tốt đẹp và sự đầy đủ đến cuộc sống của tôi. Tôi luôn cảm thấy yên bình và thư giãn với bất cứ nơi mà tôi ở. Tôi có thể tạo ra cuộc sống mà tôi mơ ước. Tôi luôn tiến về phía trước, tôi trở nên mạnh mẽ hơn, tốt đẹp hơn mỗi ngày. Tôi sẵn sàng nhận mọi thứ mà tôi có thể đạt được. Tôi mang trong mình tình yêu vô điều kiện của vũ trụ. Tôi có một khoảng trống vô tận cho tình yêu, sự đầy đủ và tài sản chảy tới cuộc sống của tôi. Tôi lắng nghe trực giác của mình và được chỉ dẫn trong mọi hành động của tôi. Tôi tập trung vào tầm nhìn mà tôi tạo ra cho tương lai của tôi. Tôi buông bỏ mọi thứ kìm hãm tôi. Tôi có thể làm bất cứ điều gì. Tôi xứng đáng sống cuộc sống mà tôi mơ ước. Tôi tỏa ra tình yêu, ánh sáng và sự tích cực. Giấc mơ của tôi đang trở thành hiện thực. Tôi mở trái tim của mình để đón nhận mọi cơ hội giúp tôi phát triển và trưởng thành.
Tôi buông bỏ những điều đã cũ và nặng nề. Tôi chào đón những điều mới mẻ và tích cực. Tôi buông bỏ những gì không còn phục vụ cho tôi để bắt đầu cho những điều mới. Tôi buông bỏ quá khứ và cho phép linh hồn của tôi tiến về phía trước. Tôi có khả năng để tạo ra bất cứ thứ gì mà tôi muốn trong cuộc sống. Tôi gieo trồng những hạt giống của sự đầy đủ trong thế giới bên trong và bên ngoài của tôi. Tôi chào đón những khởi đầu mới trong giây phút này. Tôi chào đón tình yêu vào cuộc sống của tôi. Tôi hít vào tình yêu và thở ra mọi nỗi sợ hãi. Tôi sẵn sàng bắt đầu những khởi đầu mới với khả năng vô hạn trong tôi. Tôi mở trái tim của mình để đón nhận những điều kỳ diệu và phước lành vô tận. Tôi chấp nhận năng lượng chữa lành từ nguồn lực cao nhất của vũ trụ. Tôi tin rằng mọi thứ luôn hoạt động cho những điều tốt nhất dành cho tôi. Tôi tràn ngập sự đam mê, tích cực và phồn thịnh. Tôi biết ơn phúc giây hiện tại và háo hức chào đón những gì sắp đến với tôi. Tâm trí của tôi được tự do khỏi mọi trở ngại và chào đón những điều tích cực có thể tới. Tôi có động lực, tập trung và cam kết. Tôi chào đón những điều tốt đẹp và sự đầy đủ đến cuộc sống của tôi. Tôi luôn cảm thấy yên bình và thư giãn với bất cứ nơi mà tôi ở. Tôi có thể tạo ra cuộc sống mà tôi mơ ước. Tôi luôn tiến về phía trước, tôi trở nên mạnh mẽ hơn, tốt đẹp hơn mỗi ngày. Tôi sẵn sàng nhận mọi thứ mà tôi có thể đạt được. Tôi mang trong mình tình yêu vô điều kiện của vũ trụ. Tôi có một khoảng trống vô tận cho tình yêu, sự đầy đủ và tài sản chảy tới cuộc sống của tôi. Tôi lắng nghe trực giác của mình và được chỉ dẫn trong mọi hành động của tôi. Tôi tập trung vào tầm nhìn mà tôi tạo ra cho tương lai của tôi. Tôi buông bỏ mọi thứ kìm hãm tôi. Tôi có thể làm bất cứ điều gì. Tôi xứng đáng sống cuộc sống mà tôi mơ ước. Tôi tỏa ra tình yêu, ánh sáng và sự tích cực. Giấc mơ của tôi đang trở thành hiện thực. Tôi mở trái tim của mình để đón nhận mọi cơ hội giúp tôi phát triển và trưởng thành.
Tôi buông bỏ những điều đã cũ và nặng nề. Tôi chào đón những điều mới mẻ và tích cực. Tôi buông bỏ những gì không còn phục vụ cho tôi để bắt đầu cho những điều mới. Tôi buông bỏ quá khứ và cho phép linh hồn của tôi tiến về phía trước. Tôi có khả năng để tạo ra bất cứ thứ gì mà tôi muốn trong cuộc sống. Tôi gieo trồng những hạt giống của sự đầy đủ trong thế giới bên trong và bên ngoài của tôi. Tôi chào đón những khởi đầu mới trong giây phút này. Tôi chào đón tình yêu vào cuộc sống của tôi. Tôi hít vào tình yêu và thở ra mọi nỗi sợ hãi. Tôi sẵn sàng bắt đầu những khởi đầu mới với khả năng vô hạn trong tôi. Tôi mở trái tim của mình để đón nhận những điều kỳ diệu và phước lành vô tận. Tôi chấp nhận năng lượng chữa lành từ nguồn lực cao nhất của vũ trụ. Tôi tin rằng mọi thứ luôn hoạt động cho những điều tốt nhất dành cho tôi. Tôi tràn ngập sự đam mê, tích cực và phồn thịnh. Tôi biết ơn phút giây hiện tại và háo hức chào đón những gì sắp đến với tôi. Tâm trí của tôi được tự do khỏi mọi trở ngại và chào đón những điều tích cực có thể tới. Tôi có động lực, tập trung và cam kết. Tôi chào đón những điều tốt đẹp và sự đầy đủ đến cuộc sống của tôi. Tôi luôn cảm thấy yên bình và thư giãn với bất cứ nơi mà tôi ở. Tôi có thể tạo ra cuộc sống mà tôi mơ ước. Tôi luôn tiến về phía trước, tôi trở nên mạnh mẽ hơn, tốt đẹp hơn mỗi ngày. Tôi sẵn sàng nhận mọi thứ mà tôi có thể đạt được. Tôi mang trong mình tình yêu vô điều kiện của vũ trụ. Tôi có một khoảng trống vô tận cho tình yêu, sự đầy đủ và tài sản chạy tới cuộc sống của tôi. Tôi lắng nghe trực giác của mình và được chỉ dẫn trong mọi hành động của tôi. Tôi tập trung vào tầm nhìn mà tôi tạo ra cho tương lai của tôi. Tôi buông bỏ mọi thứ kìm hãm tôi. Tôi có thể làm bất cứ điều gì. Tôi xứng đáng sống cuộc sống mà tôi mơ ước. Tôi tỏa ra tình yêu, ánh sáng và sự tích cực. Giấc mơ của tôi đang trở thành hiện thực. Tôi mở trái tim của mình để đón nhận mọi cơ hội giúp tôi phát triển và trưởng thành.